Ở một nơi xa xôi trong rừng nhiệt đới nguyên thủy, tiếng chim hót vang vọng trong rừng, nước suối chảy róc rách. Ai có thể nghĩ rằng trong khối đá hoang dã khổng lồ trước mắt lại ẩn chứa một bí mật phi thường. Hôm nay, chuyên gia sinh tồn sẽ chỉ dựa vào những công cụ đơn giản, sự sáng tạo tràn đầy và ý chí không chịu thua, biến khối đá lạnh lẽo tưởng chừng như không có sức sống này thành một nơi trú ẩn đáng kinh ngạc. Với mỗi cú đập mạnh mẽ và mỗi điều chỉnh nhỏ, một công trình độc đáo sẽ dần dần hiện ra trong sâu thẳm của hoang dã. Ở sâu trong rừng rậm, dưới vài khối đá khổng lồ ẩn chứa một cái hang tự nhiên. Nhờ vào cấu trúc đá thiên nhiên tuyệt vời này, nơi đây tự nhiên có thể che chắn gió mưa, ngăn chặn gió mạnh và ánh nắng gay gắt. So với việc xây dựng một nơi trú ẩn hoàn toàn từ con số 0, thay vào đó, cải tạo những hang động tự nhiên có sẵn này có thể tiết kiệm rất nhiều công sức và thời gian. Tuy nhiên, trước khi chính thức bắt tay vào công việc, cần phải dọn dẹp cẩn thận môi trường xung quanh hang động. Cỏ dại, dây leo và thực vật dày đặc đã được loại bỏ, không chỉ tạo ra một không gian làm việc an toàn và rộng rãi hơn, mà còn cải thiện lối vào và ra của hang động, cũng giảm thiểu khả năng ẩn náu của côn trùng và động vật nhỏ độc hại. Sau đó, chuyên gia đã thu thập một số cành cây to và chắc chắn từ khu rừng xung quanh. Trong việc sinh tồn ở vùng hoang dã, gỗ chắc chắn là một trong những nguồn tài nguyên cốt lõi. Dù là để làm công cụ hay làm trụ hỗ trợ cấu trúc, hay để đối phó với các nhiệm vụ xây dựng sau này đều rất cần thiết. Dự trữ vật liệu chất lượng sớm là chìa khóa để đảm bảo toàn bộ công trình vững chắc và bền bỉ. Để tiến hành bước đầu tiếp theo, chuyên gia đã chuẩn bị xong guốc và xẻng. Khi cải tạo nơi trú ẩn tự nhiên, hai công cụ nặng phù hợp là không thể thiếu. Chúng có thể nâng cao hiệu quả loại bỏ đất và đá vụn một cách đáng kể, đồng thời cũng giúp tiết kiệm khá nhiều sức lực. Tiếp theo, hai cành cây có độ dày phù hợp được cắt đến chiều dài lý tưởng. Vỏ cây trên bề mặt cũng được lột sạch sẽ một cách cẩn thận. Sau khi loại bỏ lớp vỏ ngoài, bề mặt cành cây trở nên mịn màng hơn, không chỉ cảm giác cầm nắm tốt hơn, mà còn sẽ bền hơn khi được chế tạo thành tay cầm công cụ. Tay cầm được xử lý như vậy sẽ không làm đau tay khi làm việc cường độ cao trong thời gian dài. Một cành cây được gắn vào đầu xẻng, cành kia được lắp ráp thành cái xẻng sắt bằng cách kết hợp gỗ tự nhiên với một vài bộ phận kim loại thiết yếu. Một bộ công cụ đào rất thực tiễn đã ra đời. Chúng sẽ đóng vai trò quan trọng trong quá trình mở rộng và chỉnh sửa hang động sau này. Đóng vai trò vô cùng quan trọng. Công việc khai thác bên trong hang động chính thức bắt đầu. Đất cứng trên bề mặt lâu ngày bị đè nén và nén chặt, dần dần được làm lỏng và liên tục được vận chuyển ra ngoài. Trong hang động tự nhiên, giảm độ cao của mặt đất thường là cách hiệu quả nhất để tăng không gian đầu bên trong. Hoạt động này có thể thực hiện mà không làm hỏng sự ổn định của trần đá phía trên, tạo thêm không gian sống cho bên trong một cách đáng kể. Khi việc khai thác ngày càng sâu hơn, nhiều viên đá chôn dưới đất cũng đã được khai thác ra và được dọn dẹp từng cái một ra khỏi hang động. Việc loại bỏ những viên đá cản trở này có thể làm cho không gian bên trong trở nên hoàn chỉnh hơn, cũng đã mở đường cho việc xây dựng tiếp theo. Khi từng viên đá được chuyển ra ngoài, bên trong hang động dần trở nên rộng rãi và gọn gàng, bắt đầu hiện ra hình dáng phù hợp cho việc sinh sống lâu dài. Đã hoàn thành việc khai thác đất ban đầu, nhiệm vụ tiếp theo là mở rộng thể tích của hang động. Chuyên gia đã thu thập 2 bó cành khô lớn và nhiều khúc gỗ lớn cho việc này. Những vật liệu này sẽ được sử dụng để tạo ra một ngọn lửa lớn với nhiệt độ cao. Đây là một trí tuệ truyền thống cổ xưa và thực tiễn, sử dụng nhiệt độ cao từ lửa để làm cho bên trong đá cứng trở nên lỏng lẻo và vỡ vụn, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc khai thác bằng tay sau này. Gốc của hang động, một khúc gỗ to được đặt ở dưới cùng làm chân đế. Sau đó, những khúc gỗ nhỏ được xếp chồng lên nhau theo thứ tự từ nhỏ đến lớn, cố ý để lại đủ khoảng trống ở đáy đống lửa. Cấu trúc này đảm bảo không khí lưu thông một cách trơn tru, bởi vì oxy đầy đủ là yếu tố then chốt để duy trì ngọn lửa lớn cháy hiệu quả. Sau khi đống lửa được châm lửa, không khí tươi mới liên tục từ dưới đáy tràn vào khiến ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, ngay lập tức nuốt chửng cả đống gỗ. Tiếp theo, những khúc gỗ lớn hơn lần lượt được ném vào lửa để tăng cường sức mạnh của lửa và kéo dài thời gian cháy. Nhiệt độ ngày càng tăng, năng lượng nhiệt khổng lồ từ ngọn lửa dữ dội liên tục truyền vào các tảng đá xung quanh, tích lũy sức mạnh cho bước chuyển mình tiếp theo. Dưới sự thiêu đốt mãnh liệt không ngừng của ngọn lửa, nhiệt độ bề mặt của đá tăng vọt. Do tốc độ giãn nở của các phần khác nhau của đá không đồng nhất khi bị nhiệt, cấu trúc bên trong của đá bắt đầu phát sinh áp lực nội lớn. Theo thời gian, sự giãn nở không đồng đều này dẫn đến việc bề mặt đá dần xuất hiện những vết nứt, khối đá cứng bắt đầu lỏng lẻo và yếu đi. Để đẩy nhiệt độ lên mức tối đa, nhiều gỗ hơn liên tục được bổ sung vào biển lửa. Khi nhiệt độ đạt đến đỉnh điểm, những viên đá trên tường hang không chịu nổi áp lực, những mảnh đá vỡ và những khối đá lớn lần lượt rơi ra khỏi tường. Mỗi lần rơi đều vô hình mở rộng không gian bên trong của hang, tiết kiệm được rất nhiều thời gian và công sức cho việc đục đẽo bằng tay. Chuyên gia cầm một cây gậy dài, cẩn thận kéo những mảnh đá rơi ra khỏi đống lửa, dọn dẹp rác kịp thời có thể giữ cho luồng không khí thông thoáng, ngăn không cho đống lửa bị tắt bởi những viên đá rơi. Luồng oxy càng lưu thông tốt, ngọn lửa sẽ cháy càng mạnh và hiệu suất càng cao. Sau nhiều giờ liên tục nướng lửa, bên trong hang tích tụ rất nhiều mảnh đá vỡ. Cuối cùng, đống đá vỡ chất đống như núi, thậm chí còn chôn vùi đống lửa một cách chặt chẽ, cắt đứt nguồn không khí. Ngọn lửa lớn cũng dần dần tắt. Tuy nhiên, quy trình nướng ở nhiệt độ cao lúc này đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của nó. Khi bề mặt đá hoàn toàn nguội xuống nhiệt độ an toàn, những mảnh vụn tích tụ cuối cùng có thể được dọn dẹp. Những khối đá lớn được chuyên gia vận chuyển từng khối ra ngoài hang. Khi các chướng ngại vật giảm bớt, nội thất hang mới và rộng rãi cuối cùng hiện ra trước mắt. Mặc dù quá trình vận chuyển này tiêu tốn rất nhiều sức lực, nhưng mỗi khi dọn đi một thùng đá vụn thì có thể đổi lấy một phần không gian sống thực sự.
Sau khi những phế liệu lặt vặt được dọn dẹp sạch sẽ, chuyên gia lấy ra búa và đục, bắt đầu tinh chỉnh tỉ mỉ đường nét của hang. Các cạnh đá nhô ra ở hai bên hang được đục bỏ một cách cẩn thận, khiến những bức tường gồ ghề trở nên thẳng hơn. Bố trí tổng thể bên trong cũng trở nên gọn gàng hơn. Tấm trần đá khổng lồ trên đầu cũng đã được sửa chữa và làm phẳng bề mặt gồ ghề, không chỉ có thể tối đa hóa không gian đầu bên trong, mà còn tạo ra cảm giác quy củ về mặt thị giác, một hình dáng nội thất hoàn hảo và quy củ, giúp cho công việc xây dựng gỗ tiếp theo trở nên dễ dàng hơn nhiều. Bề mặt đá đã được đánh bóng xong, công việc khai thác ở sâu vẫn đang tiếp tục. Chịu đất hơn được xúc lên và vận chuyển đi, không chỉ mở rộng thêm diện tích mặt đất có thể sử dụng, cũng tạo nền tảng tốt cho các cơ sở cố định lâu dài sẽ được xây dựng sau này. Sau đó, đất được đào lên được dùng xẻng đánh và làm phẳng nhiều lần, được trải thành một mặt phẳng mịn màng và bằng phẳng. Trong hoang dã, một khu vực ngủ bằng phẳng có thể nâng cao đáng kể sự thoải mái, giúp phân tán trọng lượng cơ thể một cách đồng đều hơn khi nằm xuống, đồng thời cũng có thể ngăn chặn hiệu quả cảm giác lạnh từ mặt đất gồ ghề. Dần dần, tại nơi sâu nhất của hang động, một nền đất vững chắc bắt đầu lộ diện. Để tiếp tục tiến hành công việc, chuyên gia đã tìm kiếm và xác định một loại cây đặc hữu địa phương, cây dừa nước trong rừng gần đó. Mầm non của loại cây cọ này chứa một lớp lõi mềm và có thể ăn được, là thực phẩm khẩn cấp hiếm có trong hoang dã. Còn thân cây cứng cáp khi trưởng thành của nó có thể cung cấp gỗ xây dựng nhẹ và rất bền, rất thích hợp để sử dụng trong xây dựng cấu trúc nhà ở. Một vài thân cây dừa nước trưởng thành đã bị chặt hạ và được cắt thành những khúc gỗ dễ dàng vận chuyển. Sau đó, bề mặt vỏ ngoài được gỡ bỏ cẩn thận, lộ ra chất liệu bên trong cứng cáp và vững chắc hơn. Gỗ thô được xử lý tốt không chỉ dễ dàng gia công hình dáng, mà còn khớp nhau hơn trong quá trình lắp ráp sau này. Mỗi đoạn gỗ đều được cắt theo kích thước đã được lên kế hoạch trước. Trong công trình gỗ, vật liệu được gia công trước thành các kích thước đồng nhất, có thể nâng cao đáng kể độ chính xác trong quá trình lắp ráp sau và giảm thiểu thời gian lãng phí cho việc điều chỉnh sau này. Đầu mỗi thanh gỗ được khắc và mài nhẵn cẩn thận, tạo thành các khớp nối đơn giản. Thiết kế khớp nối ăn khớp này cho phép toàn bộ công trình khi chịu lực, phân tán tải trọng một cách đồng đều lên các bộ phận, từ đó giảm thiểu sự rung lắc không cần thiết ở các điểm kết nối. Các bộ phận gỗ đã chuẩn bị sẵn được vận chuyển đến sâu trong hang và được lắp đặt theo vị trí đã định sẵn. Những khúc gỗ này sẽ được sử dụng làm khung cơ bản. Tại bên trong hang động, một nền tảng ngũ cao được nâng lên từ mặt đất. Chuyên gia đào sâu xuống đất ở các khớp nối gỗ chồng lên nhau và khoan ra lỗ. Sau đó, đóng chặt những chiếc đinh gỗ nhọn vào lỗ, khóa chặt toàn bộ khung gỗ lại. Mặc dù phương pháp cố định truyền thống cổ xưa này không sử dụng một chiếc đinh sắt hay phần cứng kim loại nào, nhưng vẫn có thể tạo ra sức mạnh cấu trúc đáng kinh ngạc. Xung quanh nền tảng gỗ đã được cố định, các khúc gỗ được xếp chồng lên nhau liên tục, dần dần xây dựng lên 3 bức tường thấp xung quanh. Những cấu trúc chắn đất thấp này không chỉ phân chia rõ ràng khu vực ngủ, mà còn cung cấp hỗ trợ đáng tin cậy cho vật liệu phòng thủ sẽ được lấp đầy sau đó. Bức tường gỗ ở bên trong cùng được đặt sát vào bức tường đất ban đầu của hang động. Bố trí khít chặt này có thể hiệu quả trong việc tạo thành một bức tường chắn đất, giảm thiểu đáng kể theo thời gian nguy cơ đất đá lỏng lẻo phía sau sụp đổ và rơi xuống giường. Ngay sau đó, một đống nhỏ đất được đổ nước và khuấy đều, được pha trộn thành một hỗn hợp bùn đặc. Trong lịch sử kiến trúc nguyên thủy, hỗn hợp bùn tương tự đã được sử dụng như một chất kết dính tự nhiên trong hàng trăm năm, có khả năng kỳ diệu trong việc gắn kết các viên đá vụn lại với nhau. Chuyên gia đã thu thập một lượng lớn đá nhỏ, cẩn thận xếp chồng chúng vào các khoảng trống giữa các bức tường gỗ. Việc lấp đầy bằng những viên đá này không chỉ lấp đầy các khe hở trống rỗng, mà còn tạo ra một cấu trúc bảo vệ chống gió, chắc chắn và kín đáo cho khu vực ngủ. Giữa các khe hở giữa các viên đá, bùn đặc được bôi lên một cách cẩn thận. Tất cả các viên đá được khóa chặt lại, tất cả các lỗ hở bên ngoài đều được niêm phong từng cái một. Không chỉ có thể hiệu quả ngăn chặn gió lạnh từ bên ngoài xâm nhập, mà còn có thể sau khi bùn khô lại, khiến cho cấu trúc của toàn bộ bức tường đá trở nên vững chắc và ổn định như thép. Trong khoảng thời gian chờ đợi bùn khô và cứng lại, chuyên gia đã chuyển trọng tâm công việc sang việc thu thập tre. 2 bó tre xanh tươi lớn được vận chuyển từ trong rừng về. Loại vật liệu này không chỉ rất nhẹ, mà còn bền bỉ, chịu lực tốt và có nhiều ứng dụng, là nhân vật chính tuyệt đối trong công trình xây dựng tiếp theo. Trước khi tiến hành cắt chính thức, các phần thô ráp, sắc nhọn xung quanh mỗi đốt tre trên cây tre đều được mài nhẵn một cách cẩn thận. Cắt tre thành các kích thước đồng đều, không chỉ giúp sản phẩm cuối cùng trông gọn gàng và đẹp mắt hơn, khi lắp đặt, sự khớp nối giữa các bộ phận sẽ trở nên chặt chẽ hơn. Những đoạn tre đã được cắt tỉa được xếp chặt chẽ bên cạnh nhau trên nền đất. Tre tự nhiên là vật liệu tuyệt vời cho bề mặt giường, nằm lên không chỉ thoải mái hơn nữa, khoảng trống dưới ống tre cho phép không khí lưu thông tự do. Nhờ đó, giảm thiểu hiệu quả sự tích tụ độ ẩm. Một thanh gỗ mỏng được cố định ở mép bên ngoài của giường tre, trên đó đã được khoan sẵn một vài lỗ với khoảng cách đều nhau. Thanh cố định này trông có vẻ đơn giản, nó có thể đảm bảo rằng tất cả các đoạn tre luôn được sắp xếp thẳng hàng, ngăn chặn việc biến dạng hoặc di chuyển trong quá trình sử dụng lâu dài sau này. Một vài đoạn tre ngắn được lắp đặt theo chiều dọc ở mép giường, vừa có tác dụng gia cố cấu trúc của giường, vừa làm đẹp cho tổng thể ngoại hình. Khi các bước cuối cùng được hoàn thành, khu vực ngủ này bây giờ trông giống như một chiếc giường tre tinh xảo, chắc chắn và đẹp mắt, hoàn toàn được làm từ vật liệu tự nhiên. Nội thất cơ bản đã hoàn thành, chuyên gia bắt đầu hướng ánh mắt về phía lối vào hang động. Trước khi chính thức bắt đầu đào đực, một đường chuẩn thẳng tắp được đánh dấu rõ ràng trên mặt đất. Sau đó, một rãnh nông được đào theo đường kẻ thẳng ở phía trước lối vào hang. Mục đích của việc đào rãnh nền là để cung cấp điểm tựa cho khung sắt được xây dựng. Từ đó,
nâng cao đáng kể tính ổn định tổng thể của cấu trúc lối vào. Một khúc gỗ dài được chặt hạ và cắt thành nhiều đoạn. Hai đầu của mỗi khúc gỗ đều được khắc tỉ mỉ thành các khớp nối ăn khớp truyền thống. Sự tinh tế của kỹ thuật mộc truyền thống này chính là khả năng cho phép các mảnh gỗ độc lập khớp chặt với nhau và phân chia trọng lượng một cách hợp lý hơn khi chịu lực từ bên ngoài. Hai cột trụ to được dựng lên ở hai bên lối vào, một thanh ngang khác được đặt nằm ngang ở đỉnh. Ba thành phần cốt lõi này khớp nối ăn khớp với nhau, đã phát thảo khung biểu tượng cho tường trước và cánh cửa chính của nơi trú ẩn. Để đảm bảo không có sai sót nào, ở giữa khung, một cột dĩa đã được lắp thêm, nhờ vào thiết kế khớp nối chính xác, các khúc gỗ tự nhiên căn chỉnh khi lắp ráp. Độ cứng của toàn bộ khung cũng được nâng cao gấp bội. Khi tất cả các bộ phận kết hợp thành một, lối vào này bắt đầu tỏa ra vẻ trang nghiêm của một công trình vĩnh cửu và không còn giống như một cái lều tạm bợ đơn giản nữa. Tại mỗi điểm kết nối cốt lõi, chuyên gia khoan lỗ và đóng những chiếc đinh gỗ to vào. Những chiếc đinh này sẽ khóa chặt tất cả các mối nối, có thể chống lại hiệu quả sự biến dạng của khung do sự chuyển dịch trọng lực hoặc thay đổi môi trường bên ngoài trong tương lai. Trước khi đổ lại và đầm chặt đất đã được đào lên trước đó, đá nặng đã được nhét đầy vào đáy mỗi cột trong rãnh. Cách làm này có thể neo chặt các cột thẳng đứng xuống lòng đất. Sau khi hoàn thành, ba cột gỗ vững chắc vươn lên từ mặt đất, lặng lẽ chờ đợi việc xây dựng tường trước. Tuy nhiên, ngay khi khung cấu trúc vừa hoàn thành, trên cao, những đám mây đen bỗng nhiên kéo đến dày đặc. Chẳng bao lâu, một cơn bão lớn trút xuống qua tán cây, buộc tất cả công việc xây dựng ngoài trời phải tạm dừng. Đây cũng là lần đầu tiên khung xây dựng vừa mới hoàn thành đối mặt với bài kiểm tra mùa đông khắc nghiệt đầu tiên của thiên nhiên. Gió ngừng, mưa tạnh, ánh nắng xuyên qua đám mây lại chiếu sáng mặt đất. Công việc xây dựng tường trước lập tức được khởi động lại sôi nổi. Chuyên gia đứng trên vài cột gỗ thẳng đứng, kiên nhẫn khắc những rãnh sâu thẳng đứng. Những rãnh giống như đường ray này được thiết kế đặc biệt để cố định vật liệu tường. Điều này đảm bảo rằng tất cả các thành phần sẽ không bị lệch khi lắp ráp. Do loại gỗ được chọn có kết cấu bên trong tương đối mềm, khi khắc rãnh không cần phải tốn công như khi làm việc với gỗ cứng. Đặc điểm này đã tăng tốc độ thi công một cách đáng kể. Đồng thời, độ bền của nó cũng đủ cho tường trước. Những đoạn tre được cắt khít với nhau, được cắm chính xác theo các rãnh đã khắc sẵn. Tre có đặc tính hoàn hảo với độ bền cao, độ dẻo tốt và trọng lượng nhẹ. Do đó, trong kiến trúc truyền thống ở các khu vực nhiệt đới, nó luôn là lựa chọn phổ biến nhất để xây tường. Khi tường tre được xây dựng đến gần chiều cao ngực, chuyên gia cố tình để lại một khoảng trống ở giữa. Những đoạn tre ngắn được cố định ở hai bên, đã xây dựng một khung cửa sổ gọn gàng. Cửa sổ được để trống như vậy có thể cải thiện đáng kể điều kiện ánh sáng bên trong nơi trú ẩn và đảm bảo không khí lưu thông thông suốt. Nhiều đoạn tre hơn liên tục được nhét vào các rãnh bên cạnh, cho đến khi toàn bộ bức tường tre được lấp đầy hoàn toàn. Bức tường tre hoàn thiện này không chỉ cung cấp sự riêng tư tuyệt vời, mà còn chắn gió mưa từ bên ngoài. Hơn nữa, vẻ ngoài nhẹ nhàng của nó hòa quyện hoàn hảo với cảnh quan hoang dã xung quanh. Để thuận tiện cho việc ra vào, phía bên trái của lối vào được để trống có chủ ý, để làm lối đi chính cho người đi bộ. Ngay sau đó, trọng tâm thi công chuyển sang xây dựng bức tường bên phải. Chuyên gia quyết định sử dụng vật liệu nặng chắc chắn và bền hơn ở đây, kết hợp với các viên đá cứng lớn nhỏ, vữa bùn dính và công cụ đầm gỗ đặc chế. Bức tường bên phải bắt đầu được đẩy lên từng lớp một. Mỗi viên đá đều được chọn lựa kỹ càng khi được đặt xuống, để đảm bảo bức tường vững chắc, giảm thiểu khoảng cách giữa các viên đá càng nhiều càng tốt. Một lượng lớn bùn được trát vào giữa các khe đá, không chỉ bịt kín những lỗ hổng rò rỉ không khí, mà còn kết hợp toàn bộ bức tường đá thành một khối không thể tách rời. Khi khe hở cuối cùng được lấp đầy bằng bùn, bức tường trước nặng nề này đã trở thành một pháo đài kiên cố, chắc chắn bị kẹt giữa mặt đất bên dưới và tảng đá khổng lồ bên trên. Tuyên bố hoàn thành giai đoạn cốt lõi của công trình này. Sau khi bức tường trước hoàn thành, việc lắp đặt sàn bên trong đã được đưa vào kế hoạch. Xét về độ bền, trọng lượng nhẹ và đặc tính chống ẩm tự nhiên của tre, nó lại trở thành lựa chọn hàng đầu cho sàn nhà. Lắp đặt một lớp sàn tre treo trong hang ẩm ướt có thể tạo ra một môi trường sống sạch sẽ, thoáng mát và thoải mái hơn cho không gian bên trong. Xem xét rằng hình dạng của hang tự nhiên cực kỳ không đều, việc cắt tỉa đồng nhất một cách thô bạo rõ ràng là không khả thi. Mỗi đoạn tre phải được đo đạc và tùy chỉnh riêng theo địa hình. Việc cắt tỉa cá nhân hóa tinh tế này có thể khiến sàn đã lắp đặt hoàn hảo khớp với đường viền nguyên thủy của hang, giảm thiểu các góc chết và khoảng trống không cần thiết đến mức tối thiểu. Các đoạn tre được ghép nối và cố định một cách kiên nhẫn, cho đến khi tấm tre cuối cùng được đặt vững chắc. Lớp sàn hoàn thiện này tạo ra một bề mặt đi lại bằng phẳng và thoải mái, thành công hoàn toàn cách ly không gian sống tương lai với đất ẩm ướt và lạnh bên dưới. Sau đó, quy trình lắp đặt sàn tre hiệu quả này cũng được mở rộng một cách hợp lý ra nền tảng ngoài trời bên ngoài. Trong khi xây dựng nền tảng ngoài trời, chuyên gia cũng tranh thủ tìm kiếm nguyên liệu cho một cơ sở cốt lõi khác. Anh ta đã tìm kiếm và chặt một cây lớn trong khu rừng xung quanh. Cây này sẽ đóng một vai trò đặc biệt trong cuộc sống hàng ngày của nơi trú ẩn. Âm thanh ầm ầm của cưa cắt gỗ vang vọng trong khu rừng tĩnh lặng. Chuyên gia đã cắt một đoạn gỗ quý từ giữa thân cây. Đường kính của gỗ ở đây đều đặn và vỏ cây đủ dày, rất thích hợp để thực hiện việc khoét rỗng và điêu khắc tinh xảo. Để ngăn chặn độ ẩm thừa ngoài trời làm ảnh hưởng đến việc chế biến gỗ, gỗ đã được vận chuyển đến một khu vực làm việc khô ráo và thoáng mát để điêu khắc. Làm việc trong môi trường khô ráo có thể nâng cao đáng kể độ chính xác khi điêu khắc. Dưới sự phục vụ liên tục của rìu và đục, bên trong khúc gỗ được khoét dần dần. Khúc gỗ chắc chắn dưới bàn tay khéo léo của chuyên gia, dần dần biến thành một bếp lò gỗ thô sơ. Bức tường dày của cây không chỉ cung cấp không gian chịu nhiệt đầy đủ, mà còn đảm bảo rằng cấu trúc tổng thể của bếp lò sẽ không bị nứt. Sau khi hoàn thành,
Chiếc bếp củi thủ công này được đặt chắc chắn ở phía bên phải của bệ ngoài trời, vừa đúng nằm ngay dưới cửa sổ. Sau đó, tàn tre còn lại được trải kín sát với đáy bếp, tạo thành khu vực nấu ăn hoàn hảo trong thiết kế tổng thể của toàn bộ nơi trú ẩn. Một lớp bùn dày được bôi cẩn thận lên tất cả các bề mặt bên trong bếp, ngay cả miệng lửa ở trên cùng cũng được phủ một lớp bảo vệ dày. Lớp cách nhiệt bằng đất này có thể hiệu quả ngăn cách vỏ gỗ với ngọn lửa nóng bên trong, giảm đáng kể nguy cơ bếp lửa tự bốc cháy khi sử dụng trong tương lai. Một vài cành cây được chặt thành đoạn ngắn, sau đó được chẻ ra và gọt thành đầu nhọn sắc bén. Những cọc gỗ tưởng chừng như không đáng chú ý này sẽ được dùng để cố định các cấu kiện xây dựng xung quanh nền tảng ngoài trời. Những cọc gỗ nhọn này được đóng mạnh xuống đất dọc theo mép nền tảng, đóng vai trò như những chốt định vị chắc chắn. Chúng có thể giữ cho sàn tre bên ngoài được cố định tại chỗ, ngăn chặn sự dịch chuyển dưới tác động của việc đi lại lâu dài và mưa gió trong tương lai. Khi nền tảng ngoài trời hoàn thành toàn bộ, việc đào đất ngay dưới cửa chính cũng bắt đầu diễn ra. Chuyên gia chuẩn bị khoét ra một bậc thang ở đây. Cắt cầu thang bằng tay trên sườn dốc không chỉ có thể cải thiện đáng kể sự thuận tiện khi ra vào, cũng giúp việc di chuyển giữa các độ cao trở nên an toàn hơn. Một hàng cắt cọc gỗ nhọn được đóng vào hai bên cầu thang để xác định ranh giới. Mặt đứng của bậc thang được trát một lớp bùn dày, mặt bước được xếp ngay ngắn một hàng các đoạn tre. Thiết kế kết hợp giữa bùn và gỗ này vừa tăng cường khả năng chịu tải của bậc thang, cũng có thể bảo vệ hiệu quả cầu thang đất khỏi sự xói mòn và xâm thực của nước mưa. Quy trình khoan đục nặng nhọc tương tự được thực hiện từng lớp một xuống dưới, cho đến khi kết nối với mặt đất ở phía dưới cùng. Khi tấm tre cuối cùng được đặt đúng vị trí, một chiếc cầu thang bằng tre và gỗ đơn giản nhưng rất có giá trị thực tiễn, chính thức kết nối nơi trú ẩn trên không này với vùng đất hoang dã bên dưới, đánh dấu một khó khăn trong công trình đã được vượt qua một cách suôn sẻ. Nhìn thấy nơi trú ẩn sắp hoàn thành toàn bộ, phòng tuyến quan trọng nhất cánh cửa chính trở thành điểm nhấn cuối cùng. 4 khúc gỗ được chỉnh sửa cẩn thận được ghép chặt với nhau, tạo thành một khung cửa hình chữ nhật chắc chắn. Một cánh cửa được chế tác tinh xảo không chỉ mang lại cảm giác an toàn tuyệt đối, mà còn là rào chắn ngăn gió lạnh, mưa bão và sự quấy rối của động vật hoang dã vào ban đêm. Bên trong khung cửa được khắc sâu các rãnh trượt. Điều này cho phép từng thanh tre trượt vào một cách mượt mà. Khi các thanh tre lần lượt được lấp đầy, khung ban đầu trống rỗng dần dần biến thành một tấm cửa hoàn chỉnh, trong khi vẫn giữ được trọng lượng nhẹ nhàng, cung cấp hiệu quả bảo vệ kính gió. Đỉnh khung cửa được khắc khéo léo thành một trục xoay gỗ nguyên thủy. Điều này giúp cánh cửa có thể mở và đóng một cách trơn tru sau khi lắp đặt. Cuối cùng, một tay nắm gỗ thô ráp được mài bằng tay được lắp đặt lên, trở thành điểm nhấn cho toàn bộ cánh cửa. Mặc dù không có bất kỳ phụ kiện kim loại hiện đại nào, nhưng trải nghiệm sử dụng cánh cửa gỗ này không thua kém gì công nghệ hiện đại. Khi màn đêm bắt đầu buông xuống, chuyên gia ngừng công việc gỗ trong tay, bắt đầu mua sắm vật liệu cho cuộc sống tối nay. Một lượng lớn củi khô được mang về từ rừng đến nơi trú ẩn trong hoang dã. Dự trữ nhiên liệu đầy đủ là bảo đảm tuyệt đối để có nước nóng, chống lạnh và tìm được sự an ủi sau một ngày lao động. Khi củi mới liên tục được nhét vào lò, lửa trong bếp bắt đầu trở nên mạnh mẽ hơn. Khói lửa dày đặc bay lên giữa bầu trời đêm mát mẻ. Lửa than nóng bỏng bắt đầu tích tụ nhiệt lượng điên cuồng trong bù lò. Khoảnh khắc này, nơi trú ẩn này được cải tạo từ đá, cuối cùng đã tỏa ra hơi ấm như ở nhà. Tối nay bữa tối hoang dã bắt đầu từ một giỏ ốc nước ngọt được bắt ở khu rừng ẩm ướt gần đó. Những loại ốc hoang dã này là nguồn protein tự nhiên tuyệt vời, chúng chứa nhiều khoáng chất, có thể nhanh chóng bổ sung năng lượng đã tiêu hao cho cơ thể sau một ngày làm việc nặng nhọc. Ngoài ra, những măng tươi vừa được thu hoạch cũng được đưa vào thực đơn. Những đầu măng tươi ngon này có thể thấy ở khắp nơi trong rừng, không chỉ giàu dinh dưỡng, cảm giác giòn tan của chúng khi kết hợp với các nguyên liệu khác càng tạo ra hương vị tuyệt vời. Trước khi chính thức nhóm lửa nấu ăn, chuyên gia trước tiên đã đến bên một con suối nhỏ trong rừng gần đó để thư giãn, ngâm cơ thể mệt mỏi vào dòng nước mát lạnh trong vắt, có thể ngay lập tức xua tan cơn đau cơ đã tích tụ suốt cả ngày, giảm nhiệt độ cơ thể, đem lại sức sống cho cơ thể mệt mỏi. Rửa sạch xong trở về nơi trú ẩn, nước ngọt phải được chà rửa kỹ lưỡng trước khi nấu. Khi xử lý nguyên liệu hoang dã, việc làm sạch hoàn toàn là điều quan trọng nhất. Điều này không chỉ đảm bảo an toàn thực phẩm, mà còn là chìa khóa để nâng cao hương vị cuối cùng. Vỏ măng thô ráp được lột từng lớp, lộ ra phần ngọn măng trắng mịn ẩn bên trong. Phần thịt măng này vì có vị ngọt thanh và giòn, luôn được coi là món ngon hiếm có trong hoang dã. Măng non đã xử lý được cắt thành những miếng nhỏ đều nhau, sau đó được cho vào nồi đá cùng với ốc nước ngọt đã rửa sạch. Sự va chạm kỳ diệu giữa các nguyên liệu và hương vị khác nhau có thể giúp món ăn cuối cùng được nấu ra có dinh dưỡng cân bằng hơn, cũng có thể xoa dịu cái bụng đói. Chiếc nồi đá nặng được đặt vững vàng trên lửa, hai loại nguyên liệu bắt đầu hòa quyện từ từ và tiết ra nước dùng dưới nhiệt độ cao. Khi thức ăn dần tỏa ra hương thơm của sự chín mùi, một chút muối ớt được rắc vào nồi để nêm nếm. Cuối cùng, đậy nắp nồi lại, để nó từ từ hầm trên lửa than nóng. Bóng đêm hoàn toàn bao trùm khu rừng. Bữa tiệc tối phong phú giữa hoang dã cuối cùng cũng đến lúc mở nắp nồi. Thịt ốc đã hấp thụ hương vị đặc trưng của muối ớt trở nên rất đậm đà. Chỉ cần nhẹ nhàng một cái là có thể tách rời hoàn hảo với vỏ. Sau một ngày làm việc xây dựng cường độ cao, bữa tối đơn giản này trở thành một phần thưởng đầy nghi thức và hạnh phúc. Mặc dù bữa ăn chỉ sử dụng một vài nguyên liệu đơn giản được hái từ thiên nhiên xung quanh, nhưng ý nghĩa mà nó đại diện vượt xa bản thân thực phẩm. Trong những vùng hoang dã hẻo lánh với tài nguyên cực kỳ khan hiếm, có thể dùng đôi tay biến thiên nhiên thành mái nhà che gió che mưa, lửa trại chống lạnh và thực phẩm nuôi dưỡng cơ thể. Điều này chính là kỹ năng sinh tồn cốt lõi và cũng là niềm tự hào nhất. Khi mặt trời lặn hoàn toàn vào đường chân trời của rừng rậm,
Dự án cải tạo nơi trú ẩn bằng đá hoành tráng này cũng đã khép lại. Cảm giác thành tựu lớn lao trào dâng trong lòng vào khoảnh khắc đó, không chỉ đến từ ngôi nhà kiên cố được xây dựng bằng chính tay mình, mà còn đến từ những kinh nghiệm sinh tồn quý giá tích lũy trên suốt chặng đường này. Ở sâu trong lòng hoang dã, mỗi khó khăn gặp phải đều là một bài học sống động, và mỗi giọt mồ hôi rơi xuống mỗi ngày, cuối cùng, tất cả đã hòa quyện thành những kỷ niệm quý giá không thể phai mờ. Dự án này không chỉ đơn thuần là xây dựng một ngôi nhà, nó giống như một đài tưởng niệm. Nó cho mọi người thấy rằng khi sự sáng tạo của con người, ý chí kiên cường và sức mạnh của thiên nhiên đạt được sự hòa hợp, thì có thể tạo ra những kỳ tích đáng kinh ngạc như thế nào.